với bà con một sản phẩm máy cắt cỏ đa năng của hãng điện máy Lysen sản xuất, với thiết kế nhỏ gọn, trọng lượng chỉ vỏn vẹn 2,6 kg, giúp bà con dễ sử dụng ở nhiều địa hình và môi trường khác nhau. Góc quay động cơ linh hoạt lên đến 270 độ giúp bà con có thể làm việc ở nhiều địa hình khác nhau. Sản phẩm không cần ổ cắm, giảm tiếng ồn, động cơ mạnh mẽ với công suất lên đến 1.800W, dễ dàng giúp bà con có thể cắt sạch cỏ trong vườn nương rẫy. Với dung lượng pin lên đến 10.000 mAh, máy cắt cỏ Lysen có thể hoạt động liên tục đến 3 giờ đồng hồ, giúp bà con hoàn thành nhiều công việc. Có hệ thống chốt khóa chủ động đảm bảo an toàn khi sử dụng. Cơ chế cò bóp nhả giúp bà con an toàn khi sử dụng hơn động cơ xăng. Ưu điểm chi phí bảo dưỡng thấp hơn máy cắt cỏ xăng, nhỏ gọn linh hoạt.